Hello mọi người, hôm nay mình đã đổi gió, hôm nay là đêm Noel đúng không? Ok thì đổi gió sang view BTC một tí. Thì mình sẽ đi xem BTC hiện tại là mình đã có thể là short được chưa? Hay là mình sẽ đợi lên tiếp. Ok thì BTC tại khung tuần mình đang có một cái view như vậy đúng không? Thì mình sẽ phân tích bằng PA trước. Ok, PA thì ở đây với khung tuần thì mình nhìn thấy ở đây là gì? Ok, nó đang cho mình là một cái trong. Ok, để xem nào. Có thể, ok, nó đang tạo cho mình là một cái kênh. Đó, thì ở đây rõ ràng là gì? Mình đã thấy là gì? Ok, nó đã cho mình là nó đang đi trong một cái kênh song song. Ok, ờ, đấy, một cái kênh song song bằng cái việc là giá phản ứng ở những cái điểm này khá là đẹp. Đó, phản ứng ở những cái điểm này khá là đẹp. Ok, rồi. Thì đi trong kênh song song như vậy thì mình sẽ quan tâm đến hai vùng. Đó là gì? Một là trendline, đây là một cái vùng kênh dưới này. Có nghĩa là nó đã bị break ở đoạn đầu rồi. Một cái nhịp sập mạnh ở đoạn đầu rồi thì mình mong đợi là nó sẽ retest lại ở cái góc kênh này. Hai nữa là gì? Nó sẽ phi lên đến cái mức 0.50, là cái 50-50 của cái kênh đấy, cái vị trí trên này. Ok. Rồi, thì đây là một cái góc nhìn về PA, về Price hành động giá. Thì trường hợp đầu tiên đó là gì? Mình có thể làm gì? Đợi chờ nó vòng lên đây, chạm với kênh, hoặc là đi vào kênh một tí rồi là lao xuống, chẳng hạn thế. Hoặc là gì nữa? Trường hợp thứ hai đó là tăng lên, chạm kênh trên này, rồi bắt đầu mới lao xuống. Ok, thì mình sẽ có hai cái plan như vậy. Đối với hành động giá thì mình sẽ có là hai cái mức như vậy. Mức thì sell thì ví dụ như sell xuống đến đâu ấy thì mình sẽ quan tâm là gì? Ok, với các bạn đánh theo PA thì các bạn sẽ có là một cái vùng hỗ trợ kháng cự ở đây, một cái khu vực hỗ trợ kháng cự ở đây tại cái khu là 25k. Ok, thì TB có thể là về đến 25k hoặc sâu hơn. Đó, như trước mắt là mình cứ tìm những cái vùng mà nó có khả năng hồi về nhất chẳng hạn. Hoặc là gì nữa, đây cũng là một cái vùng hỗ trợ kháng cự. Đó, ở cái vùng bao nhiêu? 31k6, được chưa? 31k6. Ok. À, đây khoảng 31k, và dưới này nữa khoảng 25k. Thì đây là hai cái vùng tiềm năng nhất cho cái việc là TB của BTC. Đấy, thì đây là cái góc nhìn của PA. Đúng. Quay về cái góc nhìn của mình, SMC đúng không? Thì mọi người vẫn có rất là nhiều người vẫn đang hỏi là SMC nó có dùng được cho coin hay không, hay là cho chứng khoán hay không, hay là cho cổ phiếu hay không. Thì ok, thì mình đã có rất là nhiều những phân tích của những cái cặp là ngoài FXA thì có phân tích coin, phân tích cổ phiếu chứng khoán, có hết rồi. VN Index cũng có rồi. Ok, thì mình sẽ phân tích theo SMC. SMC thì hiện tại là mình thấy ở đây là gì? Một cái mức đỉnh. Ok, nó đang bị SH ở đây. Hiện tại thì cái mức cao mới này nó cũng chưa có đong đến đi qua đúng không? Thì đây vẫn chỉ là gì? Một cái pha SH thôi. Một cái pha à, stop hunt hoặc là liquidity gap mà mình đã đề cập ở những cái video trước đó. Đó. Ok, thì đây thì mình sẽ có là gì? Một cái vùng POI tại vùng swing này đã. Một cái vùng cung ở đây ạ. Vùng cung cực trị ở đây ạ. Ok. Tiếp theo, mình xét đến cái gì? Mình xét đến là gì? Ok, cái này nó đã um, như nào? Ok, ở đây thì mình có là gì? Đầu tiên nó bót một cái dâu. Nó bót một cái dâu. Thì tất nhiên là không bót được. Thì nó phải toàn thân cơ. Khi nào mà cái dâu này nó bót này, nó có thân nó qua thì nó mới là bót. Ok. Hồi xưa mình để trắng trắng không ra là giờ phải đổi hết màu. Ok, đến đây nó mới là bot. Thì khi nó bot rồi ấy, thì mình sẽ quay về mình tìm những cái POI nào mà gây ra cái nhịp bot này. Thì đầu tiên là mình đã thấy ở đây một cái OB, một cái POI đây, và BTC đã phản ứng ở cái POI đấy rồi, đã phản ứng và bay lên rồi. Đó, break lên, bay lên thì
đây là OB thì sang đây nó sẽ là một cái breaker block. Đó, breaker block. Ok, rồi thì đây nó đã phản ứng rồi, thì mình sẽ có là một cái OB tiếp theo ở trên đỉnh này. Đó, thì hiện tại là BTC đang tiếp cận đến cái OB ở trên này, tại cái khu 45 43k đến 48k. Rồi check theo SMC thì mình sẽ check từ bên trái, đó là gì, một cái POI này, bên trái nó có quét những cái mức cao thấp ở bên trái nó không, thì hiện tại ở đây mình nhìn thấy rõ ràng là gì, ok, nó đã quét cái mức bên cạnh, có nghĩa là nó đã quét thanh khoản ở cái mức bên cạnh, quét thanh khoản đây. Đây nó đã cắt mất tài khoản nó ở bên cạnh nó, và nó bót xuống, nó bót cái đáy này, nó bót xuống thì ok. Đây sẽ là một cái view đầu tiên của mình để cho sell xuống. Sell xuống thì tất nhiên là đây sẽ là một cái BB, thì TB sẽ về cái BB này, TB có thể về đến cái BB này, BB này thì nó giống với cái phân tích đầu tiên của mình theo PA đúng không, là cũng về đến cái hỗ trợ kháng cự này, hoặc là sâu hơn là gì. Ok, mình có một cái OB ở đây nữa. Ok, một cái OB ở đây. Và OB này thì sao? OB này thì sao? Nó cũng có quét cái mức thấp bên cạnh. Đó, ok. Và để lại imbalance rất là nhiều, và hiện tại là gì? Nó đang để cho mình là gì? EQH ở đây, EQL ở đây. EQL. Vẫn là mức cao ở mức thấp bằng nhau ấy. Đó, với MC thì các bạn đã hình dung được ra rồi. Đó, thì đây sẽ là một cái OB tiềm năng để mình có thể là gì? TB nó về đến này. Đó, thì đây là một TB này. Ok, tiếp theo đây là một TB nữa này. Rồi check tiếp xuống thì mình có cái gì, đây cái lại là một cái OB nữa. Ok, cái này là do nó không quét lên dưới nó bằng nhau. Ok, mình lấy cả cái đoạn cây đen cuối cùng này. Đó, là cái vùng bao nhiêu 18k3, và cũng quay về check cái OB, thì trước đó mình cũng thấy là gì, một cái pha quét thanh khoản khá là đẹp. Đó, mặc dù cái này nó không phải SH, nó không phải là shop hunt hay là liquidity gap, nhưng mà ok, nó đã lấy ra cái mức SL của cái cây thấp nhất cuối cùng này rồi. Đó, thì ok, OB này cũng là một cái vùng hợp lý, một cái POI đẹp, một cái POI hợp lý. Và cái dâu trên này giả dụ như cái POI này nó bị quét, ok, thì đây sẽ là thanh khoản, và cái OB này sẽ là mức hợp lý của mình để mình làm TB nếu BTC nó giảm xuống. Ok chưa? Rồi tiếp theo mình nhìn lên trên nữa thì mình có cái gì, bên trước nó đây, bên trái đây. Ok, thì nó cũng để lại cho mình là imbalance, đây vẫn còn imbalance đây. Ví dụ như ban đầu mà nó chưa test đi, ok, nó chưa vòng lên test, ok chưa, đấy thì đây là gì, nó vẫn còn imbalance ở đây. Đó, ai đánh SFC thì mình không cần giải thích imbalance chỗ này nữa rồi, đúng chưa? Ok, rồi thì trên này mình sẽ có là gì, một cái OB đây, lấy cả khối luôn, vì là nếu nó to, nó không phải là một cái cây dâu dài hoặc là một cây nhấn chìm dứt khoát, thì mình cứ lấy cả cái này theo đúng lý thuyết của vùng cung. Đó, thì lấy dâu cao nhất đến cái giá mở cửa của cây nến tăng cuối cùng. Còn ở đây mọi người lưu ý này, cây nến tăng cuối cùng nhưng mà nó lại hai cái dâu bằng nhau, có nghĩa là nó lưỡng lự, thì ok, mình lấy cả, ok chưa? Rồi thì như người đã thấy đó là gì, hiện tại cái đoạn này là mình chỉ trích quá khứ thôi. Đó ạ, thì giá nó đã chạm vào cái POI của mình, và bắt đầu thực hiện một vài cái nhịp của nó. Ok, đấy, một cái POI rất là lớn mà nó giật lên 2 lần, sau đó là nó mới lao xuống. Thì cái việc giật lên 2 lần này nó cũng đồng nghĩa với việc là tạo thanh khoản, sau đó là quét thanh khoản của những người sell sớm tại đây. Đó, và sau đó là nó mới tiếp cận đến nó xuống rồi. Có thể cái POI này ở trong khung ngày hoặc là H4 nó sẽ rõ ràng hơn, thì mình có thể là view về H4 thì chẳng hạn, để mình xem là ok, nó có phải là một cái vùng đẹp hay không. Ok, H4 đây, H4 thì ở đây nó mới chỉ đơn giản là gì, đơn giản là nó tạo cho mình là một cái trend liquid, một cái trend liquid ở đây. Đấy, thì mình sẽ quan tâm đến những cái vùng bên trên này, có thể là một cái vùng swing tại H4 ở đây. H4 ở đây thì mình thấy là nó chưa khớp đúng không, nó chưa khớp. Rồi những cái vùng ở đây thì sao, vùng ở đây nó khá là nhiều vùng, nó khá là nhiều và nó không rõ ràng trong một cái vùng cực trị nào cả. Ở đây thì nó đã test rồi. Ok, nếu mà mọi người lấy thì mình sẽ lấy cả cái cụm như này. Đó, thì nếu mà mọi người bóp hung H4 thì ok, nó đã khớp cái H4 của mọi người, nó đã khớp H4 của mọi người.
Đó, ok chưa? Rồi, đấy thì hiện tại là gì? Ok, đây là một cái vùng cung và nó đã phản ứng và nó xuống. Tiếp theo nữa là gì? Mình sẽ chạy hết đi. Ok, đấy. Thì cái vùng đầu tiên này là cái vùng mà nó đã phản ứng, nó đã phản ứng. Thì có nghĩa là cái vùng này là một cái vùng phức được sinh ra bởi cái thằng cung này. Đó, thì ok mình vẫn xài được, mình vẫn có thể là sử dụng cái vùng này để rig được. Đó, hoặc là mọi người muốn an toàn thì CA thôi. Đó, thì đây là một cái vùng đầu tiên. Tiếp theo nữa là gì? Mình sẽ xét xem là trên này nó còn cái vùng nào khác hay không. Còn cái vùng nào khác hay không, hoặc là mọi người xét cấu trúc, check cấu trúc ra, xem cấu trúc hiện tại của khung D hay là của khung tuần nó đang làm cái gì và đi tìm cái premium discount của nó ở đâu. Thì có thể ở trên H4, ở trên khung tuần này nó làm cái râu rất là dài thì đồng nghĩa với việc ở đây là một cái bay ẩn, một cái POI ẩn, đúng không? Thì có thể là về khung nhỏ hơn khung D hoặc là những cái khung bé hơn để xem là nó có rõ ràng cho một cái POI hay không. Thì đây, khung D đây, mình sẽ có là một cái POI như này với khung D. Ok, rồi thì quay lại khung tuần, mình sẽ có là gì? Đây là một entry và trên này là một entry. Nghĩa là đây là một đi và đây là hai. Ok chưa? Đó. Thì BTC mình chỉ có hai vùng như vậy, hai vùng để cho mình là biết lập sell như vậy. Đấy, hai vùng để sell và TB thì ngắm tới ba cái mục tiêu này. Mục tiêu tại khu 32, 32k, 22, 25k hoặc 18k. Tất nhiên là phân tích này sẽ có rất là nhiều người sẽ có suy nghĩ khác, có nghĩa là nhiều người sẽ bảo là ok nó đang uptrend rồi, nó đang uptrend rồi thì có thể là nó sẽ phá đỉnh của 68 đó, hoặc là gì. Nó sẽ hồi về khu 32 rồi nó bay lên. Tất nhiên là diễn biến như thế nào thì mình sẽ đợi hành động giá tiếp theo, đợi cái hành động tiếp theo của nó. Còn hiện tại đó là gì, nó đã cho mình cái lý do để sell ở cái vùng 1 này rồi, và cái vùng 2 này cũng có thể là sell được, cũng có thể là sell được, thì không có lý gì mà mình lại phải ngồi đợi chờ nó cả, đúng chưa? Ok, một cái cách phân tích rất là dễ, rất là dễ, tư duy góc nhìn cũng dễ, chứ mọi người không cần đến những cái phương pháp phức tạp giống như headmap hoặc là bookmap. Ok chưa? Đó. Mọi người hãy đơn giản hóa vấn đề đi. Tất nhiên là phương pháp nào cũng vậy thôi, nó chỉ là 50-50 và nó đã được public ra ngoài thì có nghĩa là nó chỉ là một cái phương pháp để tạo dựng thanh khoản chứ không có chân thánh. Mọi người đừng mắc bẫy chân thánh để đi học khóa học hoặc là để thuê công cụ một cái gì đó cả. Bây giờ kinh tế khó khăn, kiếm ăn rất là khó nên là sẽ có rất là nhiều những cái chiêu trò, rất là nhiều chiêu trò. Rồi thì đây là phân tích về SMC. Đó, và mọi người cũng đã biết là gì, ok mình có thể là sử dụng cái indie bật lên để check xem là nó như thế nào. Đấy thì đây là cái indie của mình. Đó, thì nó sẽ hỗ trợ cho mọi người là xác định ra những cái POI. Ok, một cái POI, hai cái POI, ba cái POI. Đó, ban đầu thì nó đã cho mọi người là hai cái POI rồi. Đây, POI sell đúng không? Đó, đây ban đầu nó như thế này. Rồi, thì mình sẽ xem là nó sẽ làm cái gì. Đó, một cái vùng tăng này. Ok, nó phản ứng lên đến chặn đến cái vùng trên khu 45k này và bắt đầu là lao xuống. Ok chưa? Thì khi mà mọi người sell ở đây thì đây nó là một cái vùng mà mình có thể làm TP được tại khu 19k và BTC đã có 19k và sau đó là cũng phản ứng, bắt đầu là phản ứng lên nhưng có lên không? Ok, nó sẽ xuyên qua cái vùng này, vì cái vùng này mình đánh giá là một cái vùng không đẹp, một cái vùng không đẹp vì nó ít nhịp tích lũy quá. Đó, và mọi người đã thấy là cái vùng này nó đã bị xuyên qua. Đó, và gì, nó bắt đầu là nó hồi lên thì với không tuần đó, thì nếu mà ai bắt lên ấy, thì mọi người sẽ bắt được, tại vì ở đây mọi người đã thấy nó quét đi quy này thì có thể là bắt tại những cái OB tiếp theo này, có thể không bắt được chóc hoặc là bot sớm thì mọi người sẽ bắt những cái nhịp tiếp theo.
Đó, không nhất thiết là nó sẽ phải về những cái mức sâu hơn hoặc như nào đó, nhưng mà mọi người có thể là gì, chỉ cần nắm được cái bản chất của phương pháp thì mọi người sẽ giao dịch được. Đó, thì khi nó tăng lên, ví dụ như hụt phát một ở đây, phát hai ở đây, phát ba nó lại cho mình là gì, một cái vùng nữa. Đó, thì vùng này cũng có thể là gì, nó đang tích lũy, nó đang tích lũy trong một cái kênh song song như thế này. Nó đang tích lũy trong một cái kênh song song này, sau đó là nó break cái kênh. Đó, thì mình sẽ có một cái OB, thì mình sẽ check OB là nó có quét đến trước hay không. Ok, có quét rồi là gì, để lại imbalance rất là nhiều, rồi là gì, cái pha tích lũy của nó thì sao, cũng khá là ok. Pha tích lũy của nó cũng khá là ok, thì mình sẽ buy tại đây. Đó, thì mình sẽ có một lệnh buy tại bao nhiêu, tại 26,9, 27k, và TB gần nhất tại cái PY hiện tại này đó là gì, 44k. Thì mình đã có ở đây là gì, một phát BTC với 17.000 giá, với 17.000, ok, 17.000 pip, tương đương với 170 pip, 170 giá à? Đó, thì hiện tại nó đang tiếp cận đến cái POI H4 của mình rồi, quên, cung tuần của mình rồi. Thì mình có thể là xem xét, ok, sell sớm hoặc là đợi CE cũng được. Đó, thì đây là cái view của BTC. Thì với cái chỉ báo hỗ trợ này thì mọi người có thể là ok, check được cấu trúc của nó ở đâu, rồi là check được EQH, EVL, liquid ấy. Rồi là gì, imbalance thì mọi người nhìn bằng mắt cũng được chứ không cần bật cho nó dối chặt. Rồi là nhìn xem những cái POI tiềm năng ở đâu. Đó, ok chưa. Rồi, đấy thì đây mình đã có là gì, stop hunt, sau đó stop hunt tiếp vì nó chưa bot. Rồi, thì cấu trúc hiện tại của BTC với khung tuần thì nó vẫn như này thôi, và dữ liệu của balance thì nó có đến năm 20, nên là nó chỉ có một nhịp này thôi. Thì hiện tại là gì, ok, giá nó đang hồi ở tại cái khu cung đứng 19, có là cái mức premium đít cao của cái nhịp tăng này. Đấy, đang ở đít cao thì đấy, nó hợp lý cho cái việc là bay lên, đúng không, hợp lý cho việc bay lên. Đó, thì đấy là cái view của BTC hiện tại nó sẽ là như vậy. Đó, còn mọi người có cái góc nhìn nào khác về BTC thì có thể là comment bên dưới để mình sẽ xem là ok, có thể là lũng lúa được với BTC hay không. Ok, rồi hẹn mọi người vào những video lần sau, và chúc mọi người có một cái Giáng sinh an lành bên gia đình và người thân. Ok, cảm ơn mọi người.